Xin chào các bạn đã đến với kênh Thiên An Show. Hôm nay chúng ta sẽ làm giỏ dâu tây nha. Các bạn biết không, trong dâu tây có rất nhiều vitamin C cần thiết để sản sinh collagen, giúp cải thiện độ đàn hồi và mềm mại của làn da. Dâu tây chứa vitamin C nên giúp đem lại cho bạn một làn da khỏe mạnh, trẻ trung hơn á. Và còn rất nhiều công dụng nữa, các bạn hãy lên Google tìm hiểu thêm nha. Đầu tiên mình sẽ dùng đất sét có màu trắng để làm trái dâu tây nha. Mình ngắt nhỏ, sau đó xoa cho nó tròn lại nè. Dùng vật có đầu nhỏ và nhọn để mình làm thành các hạt nha. Mình chấm hết vào luôn nhé. Cẩn thận, coi chừng vào tay là hơi bị đau á. Sau đó mình lấy một ít màu vàng, rồi đến màu đỏ. Mình đặt 4 trái dâu tây này lên băng keo 2 mặt nha. Công dụng là để giữ quả dâu tây được chặt, khi tô màu sẽ không bị lem á. Rồi mình dùng cọ quẹt màu vàng, rồi mình tô lên nhé. Tô hết phần màu trắng và tô hết 4 trái này luôn nha. Dùng đầu cọ nhỏ và nhọn để màu được thấm đều vào các chi tiết nhỏ như thế này nhé. Sau đó mình sẽ dùng cọ quẹt màu đỏ để tô lên phần màu vàng này nha. Mà các bạn để màu khô rồi hãy tô lên nhé. Trái đầu tiên xong rồi, lại đến trái tiếp theo. Và trái cuối cùng nè. Sau khi tô màu cho dâu tây xong thì các bạn dùng cọ quẹt một ít sơn bóng lên trái nhé. Mình lấy một ít màu xanh nhạt cho lên đất sét màu trắng để làm cuốn dâu tây á các bạn. Trộn chúng lại với nhau nè. Cà thêm một ít màu xanh lá cây, cũng trộn 3 thứ này lại với nhau. Mình dùng dao cắt giấy sẽ dễ cho việc cà màu á các bạn. Sau đó mình ngắt nhỏ rồi lăn cho nó dài ra nè. Mình dùng ống thủy tinh để lăn phần đất sét này nha. Công dụng là cho nó được mỏng lại á các bạn. Rồi mình dùng kéo cắt ngắn chúng lại. Sau khi màu đã khô thì mình lấy quả dâu tây ra nhé. Mặc dù màu đã khô nhưng các bạn cẩn thận, chứ không thì quả dâu tây của mình sẽ bị méo á. Tiếp theo mình dùng vật có đầu tròn và nhỏ để tạo đầu sau của cuốn nha. Vân đất sét màu xanh vừa cắt mình sẽ gắn vô đây nha. Gắn như thế này cuốn của dâu tây sẽ được đẹp hơn á các bạn. Những trái còn lại cũng như vậy nhé. Làm cuốn xong rồi thì mình lấy một ít màu xanh lá cây, màu xanh nhạt, rồi trộn hai màu này lại với nhau, cà màu cho đều nè. Mình lấy cọ tô lên phần cuốn nha, để trái dâu tây của mình được tươi ngon và đẹp mắt hơn đó. Các bạn cẩn thận tránh màu bị lem xuống phần thịt trái nha, cứ từ từ chậm thôi nhé. Xong rồi nè. Giờ thì mình lấy vỏ ra, rồi để dâu tây vào vỏ nè. Quá trời đẹp luôn á các bạn. Mình bày biện ra để cùng thưởng thức nào. Cuối cùng cũng hoàn thành rồi đây các bạn ơi. Tặng cho cậu trái dâu tây nè. Mình cảm ơn nhé. Các bạn nhìn nè, dâu tây thì căng bóng, mọng nước, trái nào trái nấy đỏ tươi à. Nhìn thôi đã thèm rồi, làm xong clip này chắc mình chạy ra siêu thị mua quá à. Các bạn
bạn nhớ đăng ký kênh Thiên An Show để xem thêm nhiều video mới nha. Bye bye!